Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh tét chiên nha. Bánh tét cực kỳ giòn luôn. Với cách pha bột này là mình để cả ngày bánh vẫn giòn, mà giòn xốp chứ nó không cứng nha. Dễ mà ngon, cuốn với rau cải thì hết sảy luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Trước hết đó là mình dùng 100g bột mì. Còn này là 100g bột gạo lọc, hai loại là 200, 50g bột bắp và 50g bột nếp ha. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và tiêu. Muỗng cà phê bột nghệ, một lon bia hoặc là soda cũng được nữa, nó tăng thêm cái độ giòn cho bánh á. 100g bột gạo cho vào thao nè, cùng với 100g bột mì hay là bột mì đa dụng đó, cái nào cũng được luôn. 50g bột bắp giúp cho tạo thêm cái độ giòn và giòn xốp. Bột nếp cũng tăng thêm độ giòn luôn nha. Bột nghệ không có thì bỏ qua. Gia vị thì mình nêm mỗi thứ nửa muỗng cà phê thôi. Rồi bây giờ mình cho một lon bia vô đây, 330ml bia hoặc là soda nha. Cái phần bia mà mình cho vào trong này giúp cho cái bột của mình nó nở men đó, thì phần bột nó sẽ xốp và cũng như là nó giòn xốp. Bánh mình để nguội nó sẽ không có cứng. Còn các bạn không có cái bia hoặc là không có soda thì bột của mình nó sẽ giảm cái độ giòn nhiều lắm. Và thay vào đó thì các bạn dùng nước lạnh, các bạn cũng có thể cho vào nửa muỗng cà phê baking soda, giúp cho bột của mình nó giòn, để thay cho cái bia ha. Thì cách nào cũng được, có bia thì nó ngon hơn, nó sẽ thơm bánh hơn. Khuấy đều rồi mình để yên nửa tiếng cho nó nghỉ đi. Quay qua bên đây thì mình có chuẩn bị tép. Phần tép này mình dùng con nhỏ nhỏ thì cắt đầu cắt đuôi. Còn các bạn dùng mà tép nó lớn thì có thể lột ra bớt nha, chứ vỏ nhiều quá ăn cũng không ngon đâu. Mình khuấy cái phần bột trở lại nữa sau nửa tiếng cho nó nghỉ. Bây giờ sẽ cắt khoảng vài cái cọng hành lá nhỏ nhỏ cho vô. Hành thì các bạn cho vào trong bột của mình, khi mà chiên lên cái bánh nó thơm lắm. Rồi cho hết 300g tép vô đây luôn. Hôm nay đi chợ thì mình mua được cái con tép này là tép sông này các bạn. Tép sông nhưng mà nó cũng hơi lớn lớn rồi. Các bạn mà mua được cái con tép rong nhỏ nhỏ đó, cho vào chiên nó càng ngon nha. Có cái vỏ nó mềm thì mình chiên vào trong bánh nó không có sạm, và chiên lên nó giòn giòn á. Trộn đều xong thì bột nó sẽ hơi lõn ra một chút. Bây giờ bắt đầu đi chiên được rồi. Cái chảo dầu phải nóng, dầu hơi nhiều một chút. Có cái chảo nhỏ đó thì mình dùng luôn cái chảo nhỏ để làm mỗi một cái chảo là một cái bánh đó. Còn nếu mà các bạn dùng chảo lớn thì mình múc một cái bánh khoảng một vá bột vậy nha, dàn cho nó mỏng ra để cho cái bánh của mình nó đừng có bị dày quá đó. Dày quá nó cũng giảm độ giòn. Chiên chút xíu nó nổi lên trên vậy nè. Các bạn để mức lửa trung bình nha, chiên cho nó chín từ từ á. Thấy cái mặt ở bên dưới nó vàng đều, nó giòn rụm luôn nè. Bây giờ mình trở một cái mặt nữa, mình chiên hai mặt cho nó vàng giòn nha. Thơm quá chừng luôn rồi, thơm cái mùi tép. Bánh tép là phải có cái mùi tép đặc trưng. Có cho bia thì bột của mình nó xốp và nó có men bia, nó cũng thơm nữa đó. Rồi cái bánh hấp dẫn quá chừng. Rồi mình cho vô mình chiên tiếp nha. Các bạn múc cái phần bột vô thì mình cho nó nhẹ nhàng thôi, để nó không có bị rơi cái phần bột ra bên ngoài, thì cái bánh của mình nó cũng dễ bị cháy khét xung quanh nha. Dàn dàn ra, để chút xíu bắt đầu quá nó nổi lên trên nè, rồi các bạn cứ chiên tiếp cho nó vàng. Trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm nữa đó, thì mời các bạn bấm vào góc trái video nó có hiện lên sản phẩm và chọn mua ủng hộ mình với nha. Bánh mình chiên vàng giòn thì vớt nó lên xong rồi các bạn để cho nó ráo dầu, thì mình để nguội nó mới giòn ngon nha. Chiên nó hơi trắng thì cái độ giòn nó sẽ ít hơn là các bạn chiên mà nó vàng nhiều. Chiên mà nó hơi vàng vàng vậy nè thì cái độ giòn nó nhiều, và để lâu nó cũng không có bị mềm. Ngon quá. Bánh tép chiên, một món ăn dân dã của miền sông nước.
đơn giản mà ăn cực kỳ ngon luôn á. Bánh tét này nè các bạn có thể làm mình kết hợp với nước lèo, hoặc là mình kết hợp với các món hủ tiếu khô rồi cũng ngon nữa nha. Bột á thì vàng giòn, xung quanh cái viền nó mỏng á, nó cực kỳ giòn luôn á. Ở bên trong chính giữa thì nó sẽ xốp xốp, chứ nó không phải là nó cứng, mà nó cũng không quá mềm đâu. Bột vậy là nó mới ngon. Mình thấy cái bánh này giống y hệt như cái bánh giá luôn. Mình chiên theo kiểu này, bột á nó giòn là bánh nó ngon. Còn ngoài ra các bạn thích cho nó ngon hơn nữa thì có thể bào thêm vài lát khoai lang đó, mình trộn vào trong bột thì chiên ra nó cũng giòn ngon lắm á. Mà đúng cái bánh tép á thì không có khoai lang. Làm kiểu này có thể cuốn rau chấm với nước mắm, ăn bún cũng ngon. Mà các bạn làm mình ăn bún nước lèo, hoặc là ăn hủ tiếu, hoặc là ăn mì gì cũng ngon hết trơn á. Dễ làm mà hấp dẫn nè ha. Ở bên trong á có lộn những con tép vô á, thì cái bánh của mình nó ngọt, nó thơm. Mình trộn chung vậy nè nó mới ngon nha. Còn các bạn mà để trên mặt không là không ngon đâu. Tại vì cái phần bánh này chủ yếu là tép và bột, nên là phải trộn chung. Còn như cái bánh cống, bánh giá thì chỉ để lên trên mặt thôi, bởi vì ở bên trong đã có đậu xanh và củ sắn rồi đó. Mỗi một cái bánh sẽ có đặc trưng riêng. Bây giờ mời các bạn cùng thử ha. Nó giòn, thơm quá à. Rất là thơm luôn các bạn. Cho bia vào trong bột rất là ngon nha. Nó thơm mà nó xốp xốp. Phần tép mình chiên lên nó cũng dậy mùi nữa đó. Phải có thêm hành lá vào trong bột thì nó mới ngon. Có chút bột nghệ giúp cho bánh của mình nó vàng, nhìn cái màu nó cũng hấp dẫn hơn. Cái bánh nào càng mỏng á là nó càng giòn nhiều á. Cái bánh này mình chiên hơi tới lửa nè, nó hơi vàng chút nhưng mà nó giòn nhiều lắm. Giòn nhiều hơn là cái bánh mà các bạn chiên nó hơi trắng á. Cuốn rau ha. Bây giờ mình sẽ đi làm một tô bún nè. Cái sắc cái này vô, cái cho thêm một ít rau thơm sắc nhỏ vô. Ăn không thôi là đã ngon lắm rồi đó. Nó giòn mà nó thơm nữa. Ăn thêm tô bún nữa là no nê luôn, khỏi cần phải nấu cơm. Làm nhiêu đây là ăn cả ngày không hết luôn các bạn. Bánh nó thơm phức mà nó giòn rụm. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và mua thêm các sản phẩm ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.